Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi vừa tốt nghiệp trung học, thi vào được một trường đại học xa xôi hoang vắng. Vừa đến trường, họ đã để một người gầy gò ấn cho tôi một con dấu màu đầu lâu màu đỏ như máu. Trông giống như một miếng dán city cơ vậy, trông cực kỳ đáng sợ. Đến tối, một chuyện lạ xảy ra. Vào ngày nhập học, cuối cùng cũng đến trường rồi. Tôi hít một hơi thật sâu, tìm thấy ký túc xá của mình. Trên bảng hiệu của ký túc xá là 3 chữ lớn màu đỏ máu. Tòa nhà số 1 vừa đi đến tầng dưới của ký túc xá, tôi nghe thấy một giọng nói, chào bạn. Bạn học hãy qua đây đóng dấu. Tôi đi theo âm thanh mà đến, nhìn thấy một người đàn ông như que củi đứng trước cửa ký túc xá, cầm thứ gì đó trong tay và đang vẫy về phía tôi. Tôi sửng sốt một chút, không biết chuyện gì đã xảy ra, nhưng vẫn ngoan ngoãn đi qua. Nhìn gần hơn, tôi nhận ra anh ta đang cầm một con dấu trên tay. Trên con dấu có khắc hình đầu lâu, trông rất đáng sợ vô cùng. Người đàn ông thấy tôi đi tới, không nói hai lời, lấy con dấu và ấn nó lên tay trái của tôi. Tôi còn chưa kịp phản ứng, tôi cảm thấy một cơn đau nhói từ tay trái truyền đến. Cúi đầu nhìn xuống, chỉ thấy trên tay trái của tôi có thêm một dấu đầu lâu màu đỏ. Trên đó còn có một số 405, trông giống như nó đã được gắn nhãn hiệu vậy. Nhìn thấy mà giật mình. Tôi cau mày, có chút không vui hỏi đây là cái gì? Tại sao phải đóng dấu? Người đàn ông không trả lời câu hỏi của tôi, chỉ là lạnh lùng nhìn tôi một cái. Sau đó tiếp tục đứng tại chỗ, như một con rối vô thức bị điều khiển vậy. Tôi cũng không để ý đến anh ta nữa, đi thẳng lên tầng 4. Muốn nhanh chóng tìm được ký túc xá của tôi để nghỉ ngơi một chút. Trên đường lên lầu, tôi phát hiện có rất nhiều cựu sinh viên cũng sống ở đây. Dương Lạc Đa thật trùng hợp. Một giọng nói quen thuộc vang lên. Tôi nhìn vào phòng 405, những khuôn mặt quen thuộc xuất hiện. Tôi dựa vào Đoàn Sở Phượng, không ngờ anh lại ở đây. Đoàn Sở Phượng là bạn học cùng lớp trung học cơ sở của tôi, cả ngày không làm gì cả, suốt ngày cứ cười hi hi ha ha. Tôi còn nhớ ngày đầu tiên, hắn thần kỳ lại nhảy đến gần tôi nói, cha tôi là một đạo sĩ. Lúc đó tôi rất vui. Dù sao đi nữa, có thể có một người thân làm bạn cùng phòng, tôi cảm thấy rất hạnh phúc. Hai bạn cùng phòng còn lại có một người rất đẹp, tên là Hà Phượng, một người kỳ kỳ văn văn, như thể tâm trí chứa đầy trí tuệ. Tên nhỏ, mọi người đều nhiệt tình như lửa, chúng tôi nhanh chóng quen nhau. Các bạn đã thấy người quản lý chưa? Tôi thấy văn phòng quản lý ký túc xá đó trống rỗng không có ai. Hà Phượng hỏi, không thấy, có thể có việc phải đi ra ngoài rồi. Tiểu Tiểu lại trả lời, kệ họ đi, tốt nhất là không ai quan tâm đến chúng ta. Đoàn Sở Phượng vẫn cười hi hi ha ha. Các bạn cũng đóng dấu này sao? Tôi đột nhiên phát hiện, 3 người bạn cùng phòng của tôi ở tay trái cũng giống tôi, đều có một con dấu đầu lâu, trên đó cũng có in số hiệu 405. Hà Phượng tức giận mắng, người đàn ông đã đóng dấu cho tôi, như một kẻ tâm thần vậy. Đóng xong một câu cũng không nói, đứng đó lạnh lùng. Rất nhanh đã đến 0 giờ đêm. Đây là lúc ký túc xá tắt đèn. Ban đầu hành lang vốn sáng sủa, trong một khoảnh khắc đã chìm trong bóng tối. Lúc này Hà Phượng vốn đang uống rượu ngoài trường, đột nhiên lại xuất hiện trong ký túc xá, làm 3 người chúng tôi giật hết cả mình. Mẹ kiếp, tại sao tôi đột nhiên quay lại rồi? Hà Phượng sợ hãi ra mặt, dấu ấn đầu lâu trên tay trái của cô ấy đang nhấp nháy. Lúc này điện thoại của chúng tôi không hẹn mà cùng kêu lên. Tôi mở ra xem, tất cả chúng đều bị một kẻ có avatar đầu của xương chéo màu máu kéo vào một khu vực WeChat có tên là tòa nhà số 1. Hãy tuân thủ luật lệ tối nay, đảm bảo an toàn cho bản thân. 1. Ký túc xá là nhà của bạn, đừng rời khỏi nhà. 2. Ở đây không có quản lý ký túc xá, đừng mở cửa cho người kiểm tra phòng. Ông là thứ gì vậy chứ? Còn muốn giam tôi trong ký túc xá? Trong nhóm đã có người la mắng rồi. Tài khoản có avatar đầu lâu màu máu không còn nói chuyện nữa, như thể nhân gian đã biến mất. Chắc chắn là ai đó đang chơi khăm. Mặc kệ đi, ngủ thôi. Hà Phượng vẻ mặt lười biếng nằm trên giường. Chúng tôi cũng không quan tâm nữa, chuẩn bị nằm lên giường đi ngủ. Lúc này điện thoại của tôi lại đổ chuông. Tôi mở WeChat ra. Tôi thấy một người tên là Triệu Nhiễm, yêu cầu thêm bạn bè với tôi. Có chuyện gì không? Bạn học, ký túc xá này có gì đó không ổn. Chúng ta phải nhanh chóng vào một nhóm để liên lạc. Có gì không đúng với tòa nhà này? Còn cậu là ai nữa? Tôi sống ở phòng 101, tôi có thể thấy tình hình ở cửa ký túc xá.
Vừa rồi có mấy người rời khỏi ký túc xá. Họ vừa ra khỏi cửa thì đã chết hết rồi. Mà hiện tại chúng ta hình như chẳng ở trong trường. Cảnh tượng bên ngoài rất không ổn. Tối đen như mực. Không thấy được gì cả. Chỗ này còn không có sóng nữa. Tôi vừa thử rồi. Không thể liên lạc với người bên ngoài. Chỉ có những người trong tòa nhà của chúng ta mới có thể giao tiếp với nhau. Lúc này tôi mới kinh ngạc phát hiện ra điện thoại không có tín hiệu nữa, nhưng có thể gửi WeChat với Triệu Nhiễm. Liên tưởng đến sự kiện kỳ lạ trước đó, cơn buồn ngủ của tôi thoáng chốc biến mất. Bạn cùng phòng của tôi, tất cả đều được đưa vào nhóm WeChat do Triệu Nhiễm tạo ra. Trong nhóm đã bùng nổ rồi. Bạn nói bạn cùng phòng của tôi đã chết rồi. Làm sao có thể chứ? Chuyện gì vậy? Tại sao điện thoại lại không có sóng? Tuyệt đối đừng rời khỏi tòa nhà này. Tôi thấy có người vừa đi ra ngoài, đã bị xé nát bởi sức mạnh vô hình rồi. Mặt đất chảy đầy máu. Được rồi, mọi người yên lặng. Thay đổi ghi chú thành số phòng ký túc xá của bạn. Sau đó chúng ta cùng nhau tìm cách. Và Triệu Nhiễm bắt đầu tổ chức. Xem trước mắt thì chúng ta phải tuân theo quy tắc của cái đầu lâu đó. Mọi người mau khóa chặt cửa lại. Ở trong phòng ký túc xá của mình, đừng mở cửa cho người khác. Ha ha ha, tuân thủ quy tắc gì chứ? Chúng tôi vừa mở cửa cho quản lý ký túc xá rồi. Vốn chẳng có chuyện gì cả. Không mở cửa chấp nhận kiểm tra phòng ngủ sẽ bị trừ điểm. Một người ở phòng 109 nói trong nhóm. Thật sao? Nếu không sao thì tốt quá. Một người ở ký túc xá phòng 110 rất phấn khích. Bạn học mở cửa kiểm tra giường. Nếu không toàn bộ phòng ký túc xá sẽ bị trừ điểm. Tôi nghe thấy giọng nói của người đàn ông đó giống như người quản lý ký túc xá. Hay là chúng ta đừng mở cửa đi? Một cô gái nhút nhát nói. Cậu sợ cái gì? Phòng 109 ký túc xá đều nói không có vấn đề gì rồi. Một cô gái khác khinh thường đi tới và mở cửa phòng ký túc xá. Một khuôn mặt trắng bệch xuất hiện trước mắt bọn họ. Đứng bên cạnh cánh cửa nặng nề, khuôn mặt kia mỉm cười một chút. Sau đó giơ dao dựa trong tay lên, mạnh mẽ chém vào một trong những cô gái. Những cô gái khác hoảng sợ hét lên, muốn chạy trốn, nhưng cánh cửa đã bị khóa chặt rồi. Máu bắn tung tóe. Trong ký túc xá có mùi máu nồng nặc lan tỏa. Thi thể các cô gái nằm trên mặt đất hỗn loạn. Và cái bóng đó đang đứng trong vũng máu, nở một nụ cười hài lòng trên khuôn mặt. Trong tay anh ta đang cầm điện thoại của nữ sinh phòng 109. Từ từ ra khỏi ký túc xá, bắt đầu đi lên lầu. Các bạn học ở ký túc xá phòng 110, các cậu mở cửa chưa? Tình hình thế nào? Triệu Nhiễm hỏi trong nhóm. Chết tiệt, quả nhiên vẫn bị nghi ngờ rồi. Mấy người phụ nữ phòng 110 kia thật là phiền phức. Điện thoại đều có mật khẩu, không thể mở khóa được. Khuôn mặt trắng bệch đó cằn nhằn mắng. Sau một thời gian dài, trong nhóm không có tin tức gì mới. Có gì đó không ổn, rất không ổn. Có lẽ tin nhắn đó hoàn toàn không phải do người ở phòng 109 gửi. Tiểu Tiểu nói. Lúc này Triệu Nhiễm cũng nói trong nhóm. Mọi người đừng mở cửa nữa. Phòng 109 và 110 có thể đã bị giết rồi. Triệu Nhiễm ngay lập tức gạch tên phòng ký túc xá 109 và 110. Đổi ra khỏi nhóm trò chuyện. Tôi không thể không ngưỡng mộ hiệu quả làm việc của Triệu Nhiễm và mức độ nghiêm ngặt của cô ấy. Sau một thời gian dài, đột nhiên có tiếng bước chân vang lên. Dừng lại trước cửa phòng ký túc xá của chúng tôi. Tiếp theo là một tiếng gõ cửa dồn dập. Các bạn, đến giờ kiểm tra giường rồi, mau mở cửa ra. Giọng nói khàn khàn đó truyền vào tai chúng tôi. 4 người chúng tôi không dám ra ngoài, tất cả nằm trên giường của mình. Các bạn, mau mở cửa đi, nếu không sẽ bị trừ điểm. Tiếng gõ cửa kéo dài rất lâu. Cuối cùng một giọng nói oán hận vang lên. Tôi sẽ không bỏ qua cho các cô đâu. Hắn đi chưa? Tiểu Tiểu từ trong chăn chui ra một cái đầu hỏi. Tôi thở phào nhẹ nhõm và nói chắc là đã rời đi rồi. Cốc cốc cốc, tiếng gõ cửa lại vang lên lần nữa. Giọng một cô gái phát ra từ cửa. Có ai không? Cứu tôi với. Bạn cùng phòng của tôi đã bị giết bởi con quái vật đó rồi. Tôi không dám ở trong phòng ký túc xá của mình nữa. Nghe giọng của cô ấy, đây có vẻ là một cô gái rất dịu dàng. Hà Phượng lập tức kích động, nói muốn chúng tôi giúp cô gái ấy. Ngay khi cô ấy chuẩn bị mở cửa, tôi tóm lấy tay cô ấy. Làm gì vậy? Đa còn không muốn để tôi trở thành anh hùng sao? Hà Phượng có chút bất mãn. Không có tiếng bước chân khi người quản lý rời đi. Lúc cô ta tới cũng không có tiếng bước chân. Tôi cười lạnh nói, cứu tôi với. Một mình tôi sợ quá. Cứu tôi với được không? Chỉ có các cậu mới có thể cứu tôi. Mau cứu tôi với, tôi có thể làm bất cứ điều gì cho các cậu. Cô gái yếu đuối đó vẫn đang tiếp tục cầu cứu tẩy não cho não của Hà Phượng. Không biết bao lâu, cô gái đó cuối cùng cũng dừng lại. Rồi một giọng nói khàn khàn vang lên. May cho các cô. Ở cửa ký túc xá của chúng tôi, một khuôn mặt trắng bệch kéo theo quần áo dính máu của cô gái ấy, chậm rãi rời đi. Mẹ ơi, rốt cuộc là cái quái gì thế này? Hà Phượng đã toát mồ hôi lạnh. Nếu vừa rồi cô ấy mở cửa phòng ra, vậy thì chúng tôi em là đã có chuyện rồi. Không sao đâu, hắn đi rồi. Tôi buông tay đang nắm lấy Hà Phượng ra.
Trong khi đó, chúng tôi có một ký túc xá ở tầng trên, đang làm những việc mà mọi người đều không dám thử. Ống thép không đủ. Hãy đến và tháo chiếc giường này ra. Dù nó có là thứ gì đi nữa, một người có thể đánh bại 4 chúng ta sao? Tìm một sợi dây. Lát nữa trói hắn lại. Chờ có sóng rồi thì trực tiếp báo cảnh sát. Phòng 503 đang trang bị đầy đủ vũ khí. Định đối mặt với nỗi kinh hoàng chưa biết. Bạn học kiểm tra giường rồi. Mở cửa ra. Có tiếng gõ cửa phòng 503 vang lên. Ha ha, đến rồi. Nếu đã đến thì chết ở đây đi. Mấy nam sinh đều càng hưng phấn đến trực tiếp gọi cửa mở ra. Đi chết đi. Nghe tiếng chắc là tên để cáng nâng khung giường lên. Đập vào tên quản lý ký túc xá. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Mô hình, giáo viên đại học. Người chơi, cấp 4. Tiêu diệt quái vật. Toàn bộ quá trình đều live stream. Hãy chú ý đến lời nói và hành động cá nhân. Lần này là chế độ trực tuyến. Nghĩa là còn có người khác. Anh Dương, anh nghĩ sao về trò chơi này? Đại ca, cậu muốn theo tôi vào trò chơi thì đừng có cản trở tôi. Ngay sau đó có một người đàn ông và một người phụ nữ đi tới, nhìn trang phục như một đôi tình nhân. Em bé hôn một cái. Anh, đừng làm vậy. Người bên kia đang nhìn đây. Tên cặn bã xông vào trò chơi còn thể hiện tình yêu. Đúng, tôi cũng muốn. Này đại ca, anh có thể nghiêm túc được không? Được rồi, lúc này 3 người cuối cùng cũng xuất hiện. Sau khi Hà Thư Dương nhìn rõ mấy người, rõ ràng là đang kìm nén sự oán giận. Đây là kẻ thù. Ôi, đây không phải là anh trai sao? Vẫn còn sống. Em gái cậu sao rồi? Có nhớ chúng ta không? Ha ha, chúng tôi rất nhớ cô ấy. Im đi, tôi dìm chết anh. Cái này còn chưa vào trò chơi đâu. Hà Thư Dương, anh có dám làm không? Mẹ kiếp, anh ta không dám, tôi dám. Được rồi, Long Vàng, đừng gây rắc rối nữa. Là bạn, tôi đã xem livestream của bạn, tốt lắm. Đó là một sự hiểu lầm. Đừng để ý, người này thích đùa. Mày là ai? Tên tao là Trần Sinh, là bộ trưởng công đoàn Phủ Sinh Mộng Hoa. Chưa từng nghe. Trần Sinh còn muốn nói gì nữa thì hệ thống báo hiệu người chơi đã đến đầy đủ. Trò chơi của giáo viên đại học sắp bắt đầu. Các cậu là giáo viên lớp 4 mới đến phải không? Đi với tôi. Bạn có cảm thấy âm thanh hệ thống thay đổi không? Tệ hơn nữa, sau khi người phụ nữ đưa mọi người đến văn phòng, nhìn thấy mỗi chỗ ngồi tương ứng là giáo viên của các môn học. Hắn dạy toán, những người còn lại là ngôn ngữ, hóa học, vật lý, ngoại ngữ, sinh học và của tôi là thể thao. Tại sao? Bạn có coi thường tôi chưa tốt nghiệp tiểu học phải không? Chúng tôi là trường nội trú. Trường hiện chỉ có học sinh lớp 3 và 4 đang trong lớp. Học sinh đi học trong ngày, buổi tối về phòng ngủ ngủ. 10 giờ tắt đèn tắt giường. Học sinh không được phép ra ngoài. Giáo viên cần kiểm tra sau khi tắt đèn và lên giường. Cấm sử dụng lửa trong khuôn viên trường vào ban đêm, nếu không điều gì đó khủng khiếp sẽ xảy ra. Phía tây trường có một thư viện, sách và tài liệu ở đó đầy đủ. Các bạn có hứng thú có thể đi xem. Được rồi, các giáo viên, xin vui lòng lấy giáo án, tôi sẽ dẫn các bạn nhận ra lớp học. 8, 30 đến 9, 15 là lớp học tiếng Trung. Yêu cầu giáo viên ngôn ngữ chuẩn bị. Nhắc nhở các giáo viên, nhà trường không cho phép giáo viên nghỉ dạy trong giờ học. Nếu giáo viên xảy ra chuyện, vui lòng bổ sung giáo viên. Chuyện gì sẽ xảy ra? Ha ha ha, đến lúc đó các bạn sẽ biết. Chúc các bạn giảng dạy vui vẻ. Phần đầu tiên là lớp học tiếng Trung của người đàn ông đầu trọc. Hắn vẻ mặt ngu ngốc nhìn về phía Trần Sinh. Sinh ca, làm sao bây giờ? Vào đi. Đọc theo sách cũng không được sao? Đầu trọc đứng trên bục, không biết làm gì. Nửa tiếng mới run rẩy chạy giáo án. Chào các bạn, tôi tên là Tùng Tường. Vâng, là giáo viên ngôn ngữ của bạn. Những gì chúng ta học hôm nay học là chăm sóc sau sinh của lợn nái mẹ. Đầu trọc cúi đầu đọc sách giáo khoa, không dám ngẩng đầu lên, không quan tâm đến kỷ cương lớp. Giá trị hồi hộp, cộng 5. Chỉ quan sát môi trường, không ngờ còn có thu hoạch bất ngờ. Thật là một đứa trẻ ngoan thích học tập. Tôi rời mắt khỏi học sinh, tìm thấy 2 câu màu đỏ dán trên tường phía sau. Khẩu hiệu: giáo viên xuất sắc sẽ xây dựng chính sách giảng dạy của riêng mình. Học và kiên nhẫn, khoan dung là phẩm chất cơ bản nhất của giáo viên. Có thú vị. Lần này có vấn đề gì không? Tôi nghĩ tôi biết điều kiện chết là gì. Trong khi đó, tiếng đầu chọc đọc bài khóa trên bục giảng ngày càng nhỏ đi. Khi nhìn học sinh, tôi thấy họ đang nhìn chằm chằm vào anh ấy với đôi mắt phấn khích. Không thể ở lại nữa. Quy tắc vớ vẩn gì? Tôi không quan tâm. Tôi phải đi, tôi phải ra khỏi đây. Ngay khi anh ta sắp chạy ra cửa,
Học sinh yên tĩnh ngồi cúi đột nhiên hướng đầu chọc nhào tới. Có ai chơi trò này trước không? Điều kiện chết là gì? Không biết, theo kinh nghiệm của tôi, đây là một trò chơi mới. Không phải chứ, tần suất làm mới của trò chơi ngày càng nhanh hơn. Đây là muốn khuấy động nhịp điệu của người ta. Bạn ơi, xin hãy cẩn thận bạn sẽ là nạn nhân kế tiếp. Sợ rồi, hãy xem thần cá làm thế nào để vượt qua. Điều kiện chết là gì? Bạn không nghĩ rằng khẩu hiệu của trường này là lạ? Lạ chỗ nào? Mê mơ, bạn có thể sống đến bây giờ thật là đáng thương. Khẩu hiệu của lớp học bên ngoài tòa nhà giảng dạy là đức cao làm thầy, ngay thẳng và làm gương, tình yêu và sự cống hiến. Hoàn thành nhiệm vụ. Trong lớp học viết, giáo viên giỏi sẽ tự đặt ra phương pháp giảng dạy của mình. Học và kiên nhẫn, khoan dung là phẩm chất cơ bản nhất của giáo viên, ngay cả trong hành lang đều dán. Hình mẫu của con người cũng vậy. Bạn không nghĩ những khẩu hiệu này có gì sai sao? À, không đúng. Không phải bạn nói bạn chưa tốt nghiệp tiểu học, không biết chữ sao? Xin lỗi. Tôi rút lại lời vừa rồi. Bạn có thể sống đến bây giờ thật là may mắn. Ngoại trừ cái này, tôi không thấy có gì sai cả. Cùng với đó, dùng trực giác của anh phán đoán. Nhìn kỹ đi, có phát hiện không? Những khẩu hiệu này đều dùng để cảnh báo giáo viên, chuẩn hóa phong cách của giáo viên, văn phòng cũng được. Nhưng trong lớp học không phải nên động viên học sinh. Học tập không giới hạn, học tập chăm chỉ, tiến bộ. Loại khẩu hiệu khuyến khích học sinh học tập như thế. Vậy thì sao? Nhìn lên bục giảng trong lớp học này, không có gì ngoài bảng đen và đồng hồ. Nhưng trên bức tường phía sau lại dán 2 hàng khẩu hiệu. Sinh viên bình thường mà trong lớp đều hướng về bảng đen. Vậy khẩu hiệu trên tường phía sau là cho ai xem? Khẩu hiệu phía sau là cho giáo viên xem. Những khẩu hiệu này đều dùng để cảnh báo giáo viên. Vậy điều kiện chết là những người không nhìn thấy nghĩa vụ của giáo viên sẽ chết. Ôi, bạn thật thông minh. Cái đầu chọc này đúng là rác rưởi, thậm chí không thể dạy một bài học. Sinh ca, bây giờ làm sao bây giờ? Nữ NPC vừa rồi nói, nếu có chuyện gì xảy ra với giáo viên, mời các giáo viên còn lại thay thế. Bây giờ vẫn chưa đến lớp toán tiếp theo, cho nên phải có một người vào tiếp tục học. Haha, được rồi, 2 người, không cần nghĩ. Thời gian còn lại của tiết học này tôi sẽ đi. Bên kia thì thầm nửa ngày. Làm như thể bạn thực sự hiểu các quy tắc. Được rồi, lông vàng, nếu có người sẵn sàng đi mở đường, tại sao chúng ta phải làm khó anh ta? Tự giới thiệu tí. Tên tôi là Anh Ngư, là giáo viên thể dục. Phương châm giảng dạy của tôi là quy tắc của tôi là quy tắc. Haha. Người này thật đáng ghét, tôi sẽ xử hắn. Từ ngữ không chuẩn. Rốt cuộc, giáo viên ngôn ngữ đã dạy gì cho bạn? Sao, muốn dè? Học sinh làm hỏng kỷ luật lớp học. Xúc phạm giáo viên, tôi sẽ kỷ luật cậu. Nhiều lần dạy không thay đổi. Thêm sai. Thầy làm gì vậy? Vi phạm đạo đức của giáo viên, tôi đã nói quy tắc của tôi là quy tắc. Phá vỡ quy tắc thì cậu bị đuổi. Được rồi. Đừng giả vờ, 3 phút không đến cửa lớp học. Tự nghỉ học luôn. Ông thật sự không phải là người. Có vẻ anh ta nói đúng. Đầu chọc thực sự chết vì không hoàn thành nghĩa vụ của mình. Tránh ra, trễ mất. Đã nghĩ ra từ nào để miêu tả giáo viên chưa? Giáo viên cao 1m8, yêu công việc, hoàn thành nhiệm vụ, một tấm gương cho thế giới. Chưa đúng, nhảy đi. Giáo viên đẹp trai và quyến rũ. Người thấy người thích hoa thấy hoa nở, sớm biết như vậy nên nghe lời. Vào cuối lớp đi. Bởi vì giáo viên cuối cùng bị các bạn xử rồi. Vì vậy, thời gian tiếp theo chỉ còn 15 phút. Hãy làm một trò chơi nhỏ đơn giản. Thông điệp nè, rơi vào ai thì người đó nhảy. Một loại trải nghiệm kết trò chơi. Các bạn hiểu chưa? Thế là xong rồi. Hãy chúc mừng cậu bạn học này. Được rồi các bạn. Trò chơi tiếp tục. Giá trị kinh dị, cộng 10. Giá trị kinh dị, cộng 10. Trong tiếng rùa kinh dị của học sinh, tiếng chuông tan học vang lên. Trong khoảnh khắc này, học sinh nhẹ nhõm. Thời gian hạnh phúc luôn ngắn ngủi. Lớp này kết thúc ở đây đi. Tạm biệt các bạn. Các học sinh ngã gục trên bàn, thậm chí không muốn nói lời tạm biệt với giáo viên. Sao chỉ có một mình anh ở đây? Mấy người họ đâu? Bạn vào dạy không lâu đâu. Họ nói đi tìm manh mối, sau đó đi rồi. Mấy người này còn có đầu óc sao? Phần tiếp theo là lớp toán. Tôi phải làm gì? Đừng lo lắng. Giáo viên, đây là giờ toán, chiều mới là giờ thể thao. Thầy giáo dạy toán bị ôm. 2 tiết này thầy giờ thể thao thì sao? Thích hay không thích cũng phải thích. Haha, lớp thể dục tốt như thế nào?
Tại sao các bạn học trông không vui? Này tính đi. Các bạn là NPC. Đừng quá thần thánh, coi chừng anh Ngư cũng dạy cho bạn một bài học. Ha ha ha, trong một thời gian không biết bạn đang nói về ai. Ha ha ha, hai lớp đi qua. Sau khi rút hết kinh dị của các bạn học, chúng tôi rời khỏi tòa nhà, đến phòng hồ sơ. Chúng ta làm gì ở phòng hồ sơ? Tìm manh mối để phá vỡ trò chơi. Tìm một chút xem mấy năm qua. Hồ sơ học sinh lớp 4. Ngư ca, xem có phải là cái này không? Nhóm sinh viên này nhập học năm 2011, vậy thì giờ chắc là lớp 3, năm 2013. Những sinh viên này chết trước khi kịp tốt nghiệp. Nói cách khác, thời gian chết của họ từ tháng 9 năm 2013 đến tháng 6 năm 2014. Cái chết tập thể của học sinh như thế này chắc chắn sẽ có báo cáo trên báo. Chỉ cần tìm thấy tờ báo năm đó, chúng ta sẽ biết những học sinh này chết như thế nào. Không, nó được viết trên hồ sơ. Lớp này có 50 học sinh, nhưng tôi đã đếm, bên trong chỉ có hồ sơ của 49 người. Một trong những học sinh đã biến mất. Mê mơn đến thư viện xem sao. Đó không phải là Trần Sinh sao? Mặc kệ họ. Tìm báo sau tháng 9 năm 2013 rồi nói. Nhưng tôi đã tìm khắp phần báo chí, không có bất kỳ thông tin nào về học sinh mất tích. Báo cáo về cái chết. Cậu có gì? Sao tôi phải nói với anh? Lần này chúng tôi nhập một trò chơi mới. Tỷ lệ tử vong của trò chơi mới đều rất cao. Nếu người hợp tác với ta, tốt cho nhau. Cậu muốn làm ngư ông đáp lời à? Không nên rượu mời không uống, muốn uống rượu phạt. Tại sao không lấy được thì phải hủy? Xem bạn vừa vào trò chơi, không hiểu quy tắc. Tôi có thời gian để dạy cậu. Lên cho tôi. Đây là mặt mũi mày. Cháu biết lấy độ, không biết xấu hổ. Tôi cho mày mặt mũi này. Mặt mũi này. Còn có anh, Trần Sinh. Con dám dạy quy tắc. Quy tắc của tôi là quy tắc. Cô gái, xây dựng chính sách giảng dạy có thể bảo vệ bản thân, làm tốt bổn phận làm giáo viên, các người sẽ không bị ăn thịt. Đi thôi, Dương Tử. Anh trai, tại sao anh lại nói với người phụ nữ đó về điều kiện chết? Tôi không muốn giảng dạy vài buổi chiều. Giờ con phải quay lại kỷ luật học sinh. Đến tối, mặc dù phải tiến hành kiểm tra khuôn viên trường, nhưng không có điểm kiểm tra cố định trong buổi chơi. Tôi đưa Dương Tử đến thư viện. Không phải thư viện đã đến ban ngày sao? Không có gì cả. Một số thứ thích ra ngoài vào ban đêm. Cái gì? Sau đó hai người lại đến khu vực báo chí. Ban ngày không phải đã lật sao? Quên cái này đi. Thể lực của bạn ra sao? Cũng được. Chương trình sắp bắt đầu rồi. Anh muốn làm gì? Đại ca, anh đang làm cái quần gì vậy? Chúng ta làm gì bây giờ? Xin lỗi. Không phải chúng ta làm sao? Là bạn làm sao? Đừng tới đây. Cái này là cái gì vậy? Anh ơi, anh chọn vợ à? Nhanh lên, tôi sắp không được rồi. Đàn ông không thể nói mình không được. Tin thấy ngày mùng 4 tháng 4 năm 2014, 49 người cháy trong sân. Vậy, điều này đã gây ảnh hưởng xã hội cực kỳ nghiêm trọng. Vui lòng tiếp tục theo dõi các báo cáo tiếp theo. Vâng, thế là tôi đi đến phần sách tôn giáo. Một cuốn sách màu đỏ xuất hiện. Mở nhật ký, dòng chữ màu đỏ xuất hiện. Ngày mùng 1 tháng 9 năm 2011, hôm nay là ngày đầu tiên đi học. Ngày mùng 2 tháng 9 năm 2011, mọi người đều rất thích Cố Giao. Ngày mùng 3 tháng 9 năm 2011, tôi rất ngưỡng mộ Cố Giao. Ngày mùng 6 tháng 5 năm 2012, tôi nghe họ gọi tôi là đồ xấu xí. Cố Giao cùng họ cười nhạo tôi. Rõ ràng chúng ta mới là người nhà. Ngày 25 tháng 10 năm 2013, tôi ghét Cố Giao. Ngày 22 tháng 3 năm 2014, tôi ghét họ. Tại sao họ không chết? Đi chết đi. Từ đây, trên nhật ký đều dùng bút đỏ, viết đi viết lại trên giấy. Đi chết đi. Đến ngày mùng 4 tháng 4 năm 2014, nhật ký lại cập nhật, tôi là một người bị ghét bỏ. Nhưng thần linh của tôi không bỏ rơi tôi. Nếu tôi giết 49 mạng sống, tôi có thể đánh thức anh ta. Hắn sẽ hạ lệnh, làm cho những gì tôi muốn trở thành sự thật. Ngày mùng 5 tháng 4 năm 2014, hy sinh thành công rồi, tôi đã đạt được điều ước. Nhưng nhật ký đến đây thì không còn nữa. Tôi có thể đã ghép lại sự thật của câu chuyện. Bây giờ chỉ còn một chút để xác minh. Sau khi tắt lửa, con quái vật mất mục tiêu đuổi theo. Dương Tử bên này nên rút lui. Bây giờ chúng ta đi đâu? Cậu có biết cô gái đó ở đâu không? Khi đi ra, tôi thấy cô ấy và bạn trai đi về hướng phòng tập thể dục. Đến phòng tập thể dục nào? Không phải bạn muốn lợi dụng đêm trăng gió mát làm gì với con gái nhà người ta chứ? Bạn đoán đúng rồi. Cái gì đây? Này, bạn từ từ, chờ tôi với. Em yêu, không còn ai ở đây nữa, chúng ta có thể làm gì không?
Được rồi, anh đi với tôi. Không tốt, có chuyện rồi. Hắn bị quái vật ăn thịt. Rõ ràng. Bạn đến xem cái này. Sao hai người nữ khác nhau? Rốt cuộc ai mới là thật? Người ta nói dối, nhưng đồ vật thì không. Ý anh là người phụ nữ trong ảnh là thật. Người đàn ông này bị mù à? Đối tượng của mình bị đổi cũng không biết. Có lẽ người phụ nữ hắn nhìn thấy và những gì chúng ta thấy không giống nhau. Còn nhớ chân tôi dẫm lên lông vàng bên ngoài trường không? Mê mơn, nhìn rất đã. Cái chân đó tôi dẫm vào chỗ hiểm, nhưng tôi không nghe thấy tiếng cảnh báo của hệ thống. Ý anh là lúc đó chúng ta thực sự đã vào trò chơi rồi. Không có gì ngạc nhiên khi tôi cảm thấy âm báo của trò chơi thay đổi rồi. Hóa ra đều là do trò chơi này gây ra. Nhưng tại sao anh ta lại làm thế? Giấu danh tính phụ nữ. Vậy người phụ nữ chúng ta nhìn thấy là ai? Tôi đã cho bạn xem nhật ký chưa? Nhìn rồi, người phụ nữ đó là Cố Giao. Là Cố Linh. Làm sao có thể? Vậy anh nghĩ ai viết nhật ký đó không? Nhật ký của Cố Linh là do Cố Linh viết. Trong 11 năm ghen tị với Cố Giao, 13 năm ghét Cố Giao. Năm 14 tuổi, nói điều ước của mình đã thành hiện thực. Một người ngưỡng mộ Cố Giao và ghét Cố Giao. Điều ước của cô ấy sẽ là gì? Trở thành Cố Giao? Đúng rồi, cậu có biết người phụ nữ đó không phải là người không? Nên vừa mới vào game đã nhìn chằm chằm hắn. Tiểu tử những thứ khác không thông minh, nhưng lần này sáng dạ rồi chứ gì. Ha ha ha, vậy bây giờ chúng ta đi tìm Cố Linh sao? Không. Chúng ta đi chơi chút vui vẻ đi, không phải chứ đại ca? Tối nay chưa đủ phấn khích sao? À, một que diêm. Còn lâu mới thỏa mãn được tên biến thái này. Hắn định đốt cháy trò chơi. Đây là một nơi tuyệt vời để làm BBQ. Món chính tối nay quái vật xiên nướng. Đến giờ ăn tối rồi. Cung điên nào đầu bếp. Này, chuyện đã đến rồi. Chỉ có thể tham gia thôi. Lửa này mạnh quá, gần như nướng tôi rồi. Thịt nướng bay khắp nơi, không tốt hơn nhiều so với dưa hấu. Giữa cuộc sống, áp lực nghề nghiệp lớn như vậy sao? Chỉ là mây trôi thôi. Nhìn cái đầu hói của anh ta đi. Khi con quái vật cuối cùng bị ném vào lửa, bên tai vang lên âm thanh của hệ thống. Giá trị kinh dị, cộng 2870. Giá trị kinh dị hiện tại, 3355 điểm. Được rồi, thiếu cái cuối cùng rồi. Cố Linh, tự đến đây một mình hay là tôi đi bắt? Cậu gọi cô ta như vậy có nghe thấy không? Nếu không tôi đi lấy cho bạn một cái loa. Nghe thấy rồi. Sao anh biết đó là tôi? Kể cho bạn nghe một câu chuyện. Ngày xưa có hai chị em sinh đôi. Khuôn mặt chị gái quyến rũ làm người ta vui vẻ, mà em gái lại xấu xí bị người ta ghét bỏ. Khi ngày càng có nhiều người cười nhạo em gái, chị gái cũng không đứng về phía em gái, thay vào đó gia nhập hội cười nhạo em gái. Từ từ, em gái bắt đầu vô cùng oán hận chị gái xinh đẹp. Cô ấy đã học được từ một cuốn sách, có thể triệu hồi trận pháp của tà thần. Chỉ cần hy sinh 49 mạng sống cho tà thần, ác thần có thể thỏa mãn nàng một nguyện vọng. Ước muốn của cô ấy là trở thành chị gái, và sự hy sinh đã thành công. Hắn trở thành chị gái, nhưng không phải là con người. Hắn biến thành một con quái vật chỉ có thể mặc da của chị gái, chỉ có thể vĩnh viễn bị mắc kẹt trong trò chơi, không người không ma. Thật đã. Cậu thật sự rất thông minh. Tôi biết anh đã đoán ra trò chơi, nhưng thực ra không đốt tôi, bạn cũng có thể chiến thắng trò chơi. Chỉ cần ngươi để thằng ngốc đó chết thay ta. Tôi theo anh. Tôi có thể chơi trò chơi cùng bạn, mãi mãi bên em. Thật sao? Tại sao? Vẫn muốn ở bên tôi có thể để cô lợi dụng sao? Người chơi anh Ngư thông quan thành công trò chơi hiệu quả cao. Server bị sập, sẽ tạm dừng làm mới. Ha ha ha, tôi biết mà. Ngư thần vừa ra tay liền biết. Quá tuyệt vời để đưa trò chơi đến kẻ thù. Tôi vẫn lo lắng, nếu hôm đó may mắn không dính tới cô ta. Bây giờ an tâm rồi, theo tốc độ của ngư thần trò chơi. Sau này chúng ta sẽ không có server để chơi sao? Không có trò chơi có thể về nhà không? Tôi nhớ bố mẹ tôi.